Phùng Thiệu Phong đưa bạn gái đi ăn tối, chuyện nhỏ mà không nhỏ. Trong một tối muộn ở Thượng Hải, các tay săn ảnh bắt gặp Phùng Thiệu Phong cùng một cô gái lạ mặt xuất hiện tại một nhà hàng sang trọng. Địa điểm được lựa chọn không phải chốn ồn ào, mà là một góc nhỏ yên tĩnh, ánh đèn vàng ấm áp, không gian riêng tư dành cho những người nổi tiếng muốn giữ khoảng trời riêng. Nhưng dẫu cẩn thận đến mấy, việc một ngôi sao hạng A như Phùng Thiệu Phong đưa bạn gái đi ăn tối vẫn không thể thoát khỏi ánh mắt tinh tường của cánh truyền thông. Cảnh tượng ấy ngay lập tức trở thành tâm điểm bàn tán. Anh diện bộ trang phục màu đen thanh lịch, toát lên vẻ chững chạc quen thuộc, còn cô gái đi cùng lại lựa chọn váy trắng đơn giản nhưng tinh tế. Hai gam màu đen trắng hòa quyện, tạo nên bức tranh đối lập mà hài hòa, khiến khán giả không khỏi liên tưởng đến sự ăn ý ngầm giữa cả hai. Họ ngồi đối diện nhau, trò chuyện nhỏ nhẹ, thi thoảng Phùng Thiệu Phong cúi xuống mỉm cười, còn cô gái khẽ gật đầu. Những chi tiết nhỏ bé ấy, nụ cười, ánh mắt, dáng ngồi đủ để khiến dư luận dậy sóng. Bởi lẽ, kể từ sau cuộc hôn nhân đổ vỡ với Triệu Lệ Dĩnh, đây là lần hiếm hoi nam tài tử xuất hiện công khai bên cạnh một người phụ nữ khác. Không nằm ngoài dự đoán, chỉ vài giờ sau khi hình ảnh lan truyền, các trang mạng xã hội lớn của Trung Quốc đã tràn ngập bình luận. Một bộ phận người hâm mộ tỏ ra bất ngờ, thật không ngờ anh ấy lại nhanh chóng có người mới. Số khác thì giữ thái độ trung lập, sau ly hôn, ai cũng có quyền đi tìm hạnh phúc. Anh ấy đi ăn tối với bạn gái mới là điều bình thường. Cũng có những bình luận đầy hoài nghi, liệu đây có phải là tình yêu thật sự hay chỉ là chiêu trò để đánh bóng tên tuổi. Truyền thông thì không bỏ lỡ cơ hội phân tích, họ đặt câu hỏi, cô gái ấy là ai, xuất thân như thế nào, là người trong ngành giải trí hay chỉ là một người bình thường. Sự tò mò càng khiến dư luận sục sôi và tên tuổi Phùng Thiệu Phong một lần nữa được đưa lên top tìm kiếm. Điều khó tránh là, mỗi khi nhắc đến chuyện tình cảm mới của Phùng Thiệu Phong, công chúng lại vô thức so sánh với mối tình cũ cùng Triệu Lệ Dĩnh. Ngày xưa, khi cả hai còn mặn nồng, cũng từng nhiều lần bị bắt gặp đi ăn tối lãng mạn. Có lần, hình ảnh họ ngồi trong một nhà hàng bình dân cùng nhau chia sẻ một bát mì đã từng khiến cư dân mạng suýt xoa. Hóa ra ngôi sao hạng A cũng giản dị đến thế. Và nay, cảnh tượng anh ngồi ăn tối với người mới khiến không ít fan hâm mộ cảm thấy chạnh lòng, như thể một trang ký ức ngọt ngào bị thay thế. Bởi vậy, khoảnh khắc ấy không chỉ đơn thuần là một buổi hẹn hò, mà còn là cột mốc nhắc nhở công chúng Phùng Thiệu Phong thực sự đã bước sang một chương khác của cuộc đời. Nhiều người tò mò, liệu Phùng Thiệu Phong đã tìm được hạnh phúc mới, hay đây chỉ là cách để anh lấp đầy khoảng trống sau ly hôn. Từ lâu, nam diễn viên nổi tiếng là người lịch thiệp, đào hoa, từng vướng tin đồn với nhiều nữ diễn viên xinh đẹp, nhưng sau cuộc hôn nhân ngắn ngủi cùng Triệu Lệ Dĩnh, anh trở nên trầm lắng, ít xuất hiện trước công chúng hơn. Hình ảnh tối nay khi đưa bạn gái đi ăn tối dường như là dấu hiệu cho thấy anh muốn mở lòng trở lại. Song, trong từng ánh mắt của Phùng Thiệu Phong, vẫn phảng phất chút gì đó mệt mỏi, như một người đàn ông từng trải qua nhiều thăng trầm tình cảm, giờ đây không còn nồng nhiệt như xưa, mà chỉ mong tìm kiếm sự bình yên. Câu chuyện này một lần nữa phản ánh áp lực mà người nổi tiếng phải gánh chịu. Một buổi ăn tối riêng tư, vốn dĩ là chuyện đời thường, nhưng khi rơi vào tầm ngắm công chúng thì trở thành đề tài nóng bỏng. Bất kỳ cử chỉ nào, từ cách anh kéo ghế cho bạn gái đến ly rượu vang nâng lên cụng ly đều bị soi xét, phân tích, thậm chí thêu dệt thành kịch bản tình cảm đầy kịch tính. Thực tế, Phùng Thiệu Phong chỉ là một người đàn ông bình thường với nhu cầu yêu thương, sẻ chia. Nhưng ánh hào quang của làng giải trí biến mọi hành động nhỏ nhặt nhất của anh thành tin tức chấn động. Điều đó cho thấy ranh giới mong manh giữa đời sống riêng và công việc nghệ thuật của người nổi tiếng gần như không tồn tại. Dù phản ứng dư luận ra sao, có khen ngợi hay chỉ trích, thì tự chung lại, ai cũng hiểu rằng sau tất cả, Phùng Thiệu Phong cũng chỉ đang tìm kiếm một bến đỗ mới. Hôn nhân đổ vỡ với Triệu Lệ Dĩnh để lại vết thương, nhưng cũng mở ra cơ hội để anh bắt đầu lại. Buổi ăn tối hôm ấy có thể chỉ là một khoảnh khắc bình dị, song với truyền thông và người hâm mộ, nó mang nhiều lớp ý nghĩa, sự tò mò, sự so sánh, sự tiếc nuối và cả hy vọng rằng người đàn ông từng một lần thất bại trong tình cảm, nay có thể học cách trân trọng hạnh phúc một lần nữa. Và biết đâu, chính trong bữa tối đơn giản ấy, một câu chuyện tình mới đang dần hình thành, câu chuyện mà chỉ thời gian mới có thể trả lời. Trong những ngày gần đây, làng giải trí xứ Trung một lần nữa dậy sóng khi những hình ảnh của Phùng Thiệu Phong và một cô gái bí ẩn được lan truyền nhanh chóng trên các trang mạng xã hội. Theo thông tin được hé lộ, cả hai đã cùng nhau xuất hiện tại một nhà hàng sang trọng bậc nhất ở Bắc Kinh. Điều này ngay lập tức khiến công chúng dồn mọi sự chú ý vào danh tính của cô gái kia, cũng như mối quan hệ thật sự giữa cô và nam tài tử. Tối hôm đó, nhà hàng mà Phùng Thiệu Phong lựa chọn là một địa điểm nổi tiếng, thường xuyên phục vụ cho những nhân vật quyền lực và giàu có. Ánh đèn vàng ấm áp, tiếng nhạc du dương và không gian được trang trí tinh tế đã tạo nên một khung cảnh vô cùng lãng mạn. Nhiều vị khách có mặt tại đó cho biết, Phùng Thiệu Phong và bạn gái ngồi ở một góc khá kín đáo, dường như không muốn gây quá nhiều sự chú ý. Thế nhưng,
dù có giữ khoảng cách thế nào đi nữa, nhưng ánh mắt vẫn luôn dõi theo họ. Người ta dễ dàng nhận ra rằng Phùng Thiệu Phong đã thay đổi nhiều so với hình ảnh thường thấy trên màn ảnh, không còn bộ vest chỉnh tề hay phong cách ngôi sao hào nhoáng. Anh xuất hiện với trang phục đơn giản nhưng lịch thiệp, cách anh kéo ghế cho bạn gái, rót nước, mỉm cười trò chuyện đầy ân cần cho thấy một mặt rất đời thường và gần gũi. Bạn gái của anh theo miêu tả từ truyền thông sở hữu vẻ ngoài trẻ trung, mái tóc dài suôn mượt và phong cách ăn mặc thanh lịch. Dù chưa rõ danh tính, nhưng điều khiến dư luận xôn xao chính là ánh mắt và nụ cười của cô dành cho Phùng Thiệu Phong. Nó chứa đựng sự ngọt ngào và tình cảm khó giấu. Trong bữa tối kéo dài hơn 2 tiếng, cả hai trò chuyện không ngừng. Có những khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong chăm chú lắng nghe, có lúc lại bật cười thoải mái như thể đã tìm được sự đồng điệu trong tâm hồn. Những hình ảnh này nhanh chóng lan truyền, làm nổ ra nhiều cuộc bàn luận. Một số người cho rằng nam tài tử đang dần mở lòng sau cuộc hôn nhân đổ vỡ với Triệu Lệ Dĩnh. Một số khác lại cho rằng anh chưa sẵn sàng, và đây chỉ đơn giản là một buổi gặp gỡ bạn bè. Nhưng điều gây chú ý hơn cả, đó chính là cách Phùng Thiệu Phong đối xử với người phụ nữ ngồi bên cạnh. Anh không ngại nghiêng người thì thầm, cũng không ngần ngại đưa tay lấy khăn giấy cho cô khi vô tình làm rớt. Những hành động nhỏ bé ấy, dưới con mắt của công chúng, chính là dấu hiệu cho thấy sự quan tâm chân thành. Truyền thông thậm chí còn so sánh khung cảnh này với những ngày đầu anh và Triệu Lệ Dĩnh còn mặn nồng. Dù vậy, mỗi mối tình đều mang sắc thái riêng. Có lẽ lần này, Phùng Thiệu Phong muốn một mối quan hệ nhẹ nhàng, bình yên, không ồn ào dư luận, không áp lực danh tiếng. Thế nhưng, câu chuyện không chỉ dừng lại ở một bữa tối. Sau khi rời khỏi nhà hàng, Phùng Thiệu Phong và bạn gái được cho là đã cùng nhau đi dạo trên con phố vắng, dưới ánh đèn đường mờ ảo. Cử chỉ của họ thoải mái hơn, không còn dè dặt như khi ngồi trong nhà hàng. Anh nắm tay cô, một cái nắm nhẹ nhưng đủ khiến người chứng kiến tin rằng đây không chỉ là tình bạn đơn thuần. Tin tức nhanh chóng lan tỏa, và dư luận chia thành nhiều luồng ý kiến. Một bộ phận người hâm mộ bày tỏ sự vui mừng, sau những đau khổ, sau những lần tiếc nuối, cuối cùng Phùng Thiệu Phong cũng có thể tìm lại được hạnh phúc. Nhưng cũng có người cảm thấy tiếc nuối cho cuộc tình với Triệu Lệ Dĩnh, cho rằng tình yêu của họ từng rất đẹp, rất đáng để níu giữ. Dù thế nào, sự thật không thể phủ nhận là Phùng Thiệu Phong đã bước sang một giai đoạn mới trong cuộc đời. Anh không còn chỉ là một người đàn ông mang nặng nỗi buồn hậu ly hôn, mà đang dần học cách mở lòng, tìm niềm vui trong những khoảnh khắc giản đơn như một bữa tối ấm áp. Điều mà người hâm mộ quan tâm bây giờ chính là liệu cô gái bí ẩn kia có trở thành một phần quan trọng trong cuộc sống của anh hay không? Liệu đây có phải là khởi đầu của một tình yêu mới, hay chỉ là một kỷ niệm thoáng qua? Chỉ có thời gian mới trả lời được, nhưng rõ ràng, hình ảnh Phùng Thiệu Phong mỉm cười hạnh phúc bên bạn gái trong bữa tối hôm đó đã để lại một dấu ấn khó phai trong lòng công chúng.